Xin chào mọi người đã đến với kênh YouTube của Toàn Máy Bãi nhé. Nay em lại giới thiệu với mọi người một cái căn bệnh rất thường hay gặp trên cái máy cắt cỏ. Thì cái máy này hiện tại là nó đang bị rách phốt nha mọi người, rách cái phốt đuôi. Thì giật nó sẽ không có hơi nha mọi người. Chúng ta đầu tiên chúng ta sẽ thấy nó rất là khó nổ, rất khó nổ, và kiểm tra thì buji thì sẽ không có xăng lên nha mọi người. Buji thì không có xăng lên, không ướt. Mồi xăng trực tiếp vào giật thì xăng nó cũng sẽ không lên tới đỉnh piston, bởi vì khi xăng đi từ dưới bình xăng lớn này đi qua bộ chế sau rồi nó mới đi qua cái họng xăng này, rồi nó đi vào trong cặt te đây mọi người, trong cái khoang máy này. Nhưng do cái phớt này nó bị hở mọi người, nó bị rách đây, phớt này nó đã đứt đôi rồi nha mọi người. Thì cái máy này cái máy này là máy Trung Quốc, sửa cho một anh khách, thì nó đứt đôi rồi luôn, thì xăng nó sẽ không lên được trên đỉnh piston vào tới buồng cặt te rồi, và mình mồi trực tiếp vào đến đây rồi nó cũng sẽ không lên được. Và một cái điều nữa, chắc chắn rằng khi nó đã không có phớt này, nó đã bị hở rồi thì xăng nó sẽ không tự hút vào được nha mọi người. Kể cả cho dù mọi người có bịt chặt cái lỗ này lại thì xăng nó cũng sẽ không bao giờ nó hút được. Và cái đó là cái nhận biết đầu tiên. Và nếu như chúng ta chưa kiểm tra, chưa có tháo ra, không có đồ kiểm tra thì chúng ta cũng nhìn đây, nhìn bên ngoài này, mọi người thấy là tất cả xung quanh này là nó nhớt, nó xì, cái xăng là nó xăng pha nhớt ấy, nó chảy ra đây rất là nhiều mọi người. Có hiện tượng là xung quanh nếu như mà nó bị phớt sau thì phía đằng sau này nó sẽ bị ướt đẫm do xăng nhớt nó chảy ra đây luôn mọi người. Đó, trong cái quá trình chúng ta sử dụng, cái lúc mà máy nó vẫn còn nổ được ấy, là bắt đầu nó có hiện tượng nó xì ra thì nó sẽ ướt dần ra. Thì bây giờ em xin phép là đóng lại hướng dẫn mọi người đóng lại cái phớt này nha mọi người. Thì trước tiên chúng ta sẽ dùng một chút nhớt, chúng ta bôi xung quanh cái phần phớt này để chúng ta đóng vào đây cho nó không bị rách và chúng ta xoay nó dễ dàng hơn. Thì để em lấy cái bình nhớt nhé. Mọi người lưu ý trong cái quá trình chúng ta sử dụng máy cắt cỏ thì đây, như hiện tại cái máy này là cái máy người ta đang đánh cước này mọi người thấy này, cái đầu cước này. Đó, đầu cước, cái ổ cước, và bụi rất là nhiều mọi người thấy không, trên bộ chế này bụi rất là nhiều. Thì bụi này là bụi cát này mọi người, bụi này là bụi cát, nó rất là nguy hiểm cho cái nòng, nên mọi người phải thường xuyên vệ sinh cái lọc gió, thường xuyên vệ sinh lọc gió thì nó mới bền cái nòng được. Dạ, dạ, nên đi vào ngủ nhá, để ba làm nhá. Chờ một tí con. Đó, bà chủ máy tới lấy máy. Đó, chúng ta nhấn vào này, nhấn vào đây mọi người, nhấn vào đây. Đó, như hiện tại cái lưng của cái phớt này thì nó rất là lỏng, nhấn bằng tay nó đã vào rồi, nhấn bằng tay đã vào rồi thì cái này nó sẽ không bền đâu. Thường thường những cái lưng mà nó tốt ấy, thì nó sẽ phải hơi chặt một chút, chúng ta phải dùng ấy, chúng ta đóng. Nhưng cái này nó hơi lỏng thì chảy một thời gian nó cũng sẽ đẩy nó lại. Đó. Và cái này thì chúng ta không chêm được nhé,
không không thể nào lấy cái gì chêm được vào, tại vì chêm vào là nó sẽ bị hở, chêm bên này nó hở bên kia nhá. Để cái này cách khắc phục, chúng ta sẽ lấy xăng rửa sạch cái xung quanh này đi và lấy một chút keo dính sắt dán vào cái mép này để cho nó lọt vào trong cái khe này, nó sẽ giữ lại một phần nào đấy. Đó, dùng được cái vẩy xịt sơ qua lấy xăng lau lại nhé. Sau khi đã dán sơ một lớp keo dán sắt lại để cố định cái phần cái phớt cho nó không bị nén đẩy ra nữa, thì chúng ta sẽ gắn lại như bình thường mọi người. Cái bệnh này thì cũng rất là thường gặp mọi người. Đó mọi người thấy không? Tất cả những cái chỗ nào mà nó xì nhớt ra là bắt đầu nó dính này, bẩn này. Lau sạch sẽ ra đi. Mọi người nhớ là dán cái phốt ấy, thì dán ở cái viền ngoài thôi nhé, còn cái viền trong nó sát cốt thì mọi người không được cho keo dính sắt dán vào nó. Dán keo dính sắt vào đó thì nó sẽ bị mòn phốt và mòn luôn cả cái trục như mọi người. Đây là mình chia sẻ cùng anh em cái kinh nghiệm khắc phục cái phớt, bắt bệnh và khắc phục cái phớt này. Thì sau khi làm cái này thì chắc chắn là máy nó sẽ nổ thôi. Cái dòng Trung Quốc như thế này ấy, thì xài khoảng một thời gian đầu thì nó cũng ok mọi người. Anh em nó chỉ bền một thời gian đầu thôi, nhưng về sau thì nó đổ bệnh ra thì nó không thể nào như máy Nhật được. Mọi người xem nếu thấy hay thì đăng ký và like giúp Toàn Máy Bãi nhé. Chắc chắn là sẽ có một cái thành viên nào đó sẽ vào dislike ngay lập tức khi mà nhận được cái thông báo video của Toàn phát hành, vì Toàn biết rằng cái thành viên đó, cái phần tử đó người ta sẽ không ưa gì Toàn Máy Bãi. Nếu mọi người để ý thì tất cả các video của Toàn thường sẽ có một hoặc hai, ít nhất là một cái dislike, không cần biết là cái video đó phát hành lâu hay là mới phát hành, nhưng cứ đăng lên khoảng tầm 2 cho đến 5 phút là sẽ có một kẻ nào đó vào dislike một cái nha mọi người. Đó. Thì cái thành viên đó thì mình cũng chưa biết là ai, nhưng mà dẫu sao thì người đó vào dislike một cái thì cũng là một cái tương tác không, còn kệ họ thích hay không kệ họ. Thực sự like hay là không like đối với cái người đó thì nó cũng không đạt thành vấn đề với Toàn Máy Bãi, tại vì gặp nhiều quen rồi, có người thích có người không thích, mình chả tìm hiểu người đó là ai làm gì.
Rồi, ok, bây giờ sẽ giật nổ nhá. Bơm xăng lên. Phóng lên lại. Và mọi người nếu mà muốn mà nó lên nhanh ấy, thì mọi người lấy tay bịt chặt đây lại nhé. Đó, mọi người thấy chưa? Bịt chặt là nó xăng lên rồi nhá. Xăng lên là giật là nổ. Lên ga một chút. Ngay lập tức máy nó sẽ nổ ngay nha mọi người. Hơi ok, có điện, có xăng, có điện, có xăng, có lửa, phớt kín là máy lập tức nó sẽ nổ ngay nha mọi người. Gió ok. Máy phát còn bị lịm không? Thằng Bi nó tự xỏ à? Đúng rồi, thằng Bi tự xỏ à? Thì cái lọc gió này nếu mà mình quất cương này nó bụi á thì sau một ngày về, 1-2 ngày về là vệ sinh sạch sẽ. Thì mọi người thấy cái lớp bụi ở trên nó đóng rất là ghê này. Bên trong cái lọc gió này, trong cái lọc gió nó bụi, nó bẩn như thế này thì nó sẽ không tốt cho cái nòng và cũng không tốt cho cái phớt nhá. Vào đầu tiên nó sẽ phá cái nòng, phá phớt, phá rên. Thì mọi người lưu ý là cái lọc gió nó giống như kiểu một cái khẩu trang cho con người ấy. Nếu không muốn ung thư phổi ấy, thì bịt khẩu trang vào khi đi ra ngoài đường. Cái máy phát cỏ này cũng vậy thôi. Hôm vừa rồi có một bạn nói là bạn ấy cho khách mượn, cho người ta mượn cái máy phát cỏ mà người ta tháo luôn cái lọc gió ra để chạy cho nó bốc. Thì đúng rồi, thì nó ít xăng mà nó nhiều gió thì máy nó sẽ bốc ngay. Đang gắn lọc gió nó chạy nó tháo ra một cái là nó tháo lọc gió ra, nó chạy bốc lắm, chạy rất là bốc, nhưng mà nó sẽ không bền cho máy nha mọi người. Mọi người lưu ý cái vấn đề đấy nhé. Hết cả lòng này, không có máy. Cho cái thành phần nào mượn kiểu đấy là hơi sợ. Rồi, ok. Xin chào mọi người và hẹn gặp lại mọi người những cái video lần sau. Đừng quên like và subscribe kênh giúp Toán nha.